Chào mừng các bạn đã quay trở lại với 1001 thủ thuật trên smartphone. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách để chèn lyric nhạc trên nền ảnh. Đảm bảo là các bạn sẽ có một cái TikTok hay là Instagram, thậm chí Facebook cực kỳ xịn sò. Chúng ta bắt đầu thôi. Đầu tiên thì các bạn hãy đảm bảo là máy của các bạn đã có sẵn app Zing MP3 và cắt kết. Còn nếu như chưa có thì các bạn có thể dễ dàng tải nó trên CH Play hoặc App Store. Sau đó thì các bạn hãy vào Zing MP3, chọn bất kỳ một cái bài nhạc nào mà bạn thích. Còn ở đây thì mình sẽ chọn bài Sofa của anh Binzy. Sau đó thì các bạn hãy quay màn hình lại cái đoạn nhạc mà các bạn muốn. Ở đây thì các bạn hãy chú ý là khi các bạn chọn một bài nhạc thì hãy nhìn thấy là cái ứng dụng nó cho phép nhạc nó chạy lyric như thế này rồi. Đó, bên đây. Còn bên đây thì sẽ như thế này. Và nếu như các bạn muốn cái nền ảnh của các bạn là chạy lyric nhạc màu trắng thì các bạn sẽ quay bên đây. Còn nếu như là muốn lyric màu vàng thì các bạn sẽ quay bên đây. Sau khi chọn xong cái đoạn nhạc mà các bạn muốn rồi thì các bạn hãy bấm là lưu lại. Ở đây thì trước đó là mình đã quay sẵn một đoạn video cho các bạn rồi. Đây, mình đã quay sẵn một đoạn video ở đây. Và bây giờ chúng ta chỉ việc thoát ra và vào app CapCut. Chúng ta hãy chọn vào New Project. Và các bạn hãy chọn một cái bức ảnh nào đó mà các bạn thích. Đối với mình thì mình sẽ chọn bức ảnh này. Sau đó các bạn hãy chọn vào phần Overlay. Ở đây hãy bấm vào Add Overlay để các bạn có thể add được cái phần video mà các bạn vừa quay. Thì các bạn thấy đó, cái phần quay màn hình cái bài nhạc lúc nãy với lại cái phần tấm ảnh nó đang chồng lên nhau. Thì chúng ta sẽ chỉnh cho hai đứa nó có cái độ dài cân với nhau cái đã. Sau khi đã cân chỉnh được độ dài của ảnh và cái video nó bằng nhau thì các bạn hãy chọn vào map và chọn phần film trip. Chúng ta sẽ chỉnh làm sao để cho nó cái phần lyric nó nằm gọn ở trong đây. Sau khi chọn xong cái phần dòng lyric này thì các bạn hãy bấm vào dấu tích. Và chúng ta sẽ chọn tới phần Chroma Key. Chúng ta sẽ chỉnh cho cái phần này vào cái phần nền còn lại. Chọn vào Intensity. Và chọn lên khoảng 4. Thì nó sẽ bớt cái phần màu ở ngoài và còn phần chữ thôi. Thì để rõ thì các bạn nên di chuyển chữ lên đây một tí. Phóng to ra. Sau đó các bạn hãy vào Adjust. Chúng ta sẽ tăng độ sáng của phần chữ lên. Đó, vậy là xong, các bạn sẽ hoàn thành một cái video mà có cái lyric nhạc chạy lên cái tấm ảnh của mình. Ví dụ như thế này. Và để lưu lại thì các bạn chỉ cần bấm vào mũi tên, chọn chất lượng và xuất video ra thôi. Vậy là rất đơn giản để chúng ta sử dụng cái thủ thuật này. Và nếu như các bạn thích cái điều này thì đừng quên like và share video cho chúng mình nha. Còn nếu như đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh Bệnh viện Điện thoại thì hãy để lại một subscribe cho tụi mình. Tụi mình sẽ quay trở lại với nhiều video thú vị hơn. Tạm biệt các bạn.